Xin chào, mình là Hamo và xin chào các bạn đã quay trở lại với Hamo Corner. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho các bạn một em hết sức là đặc biệt nha các bạn nha. Biết vì sao đặc biệt không? Mình chỉ cần đưa cái chai lên thôi là các bạn sẽ nhận ra cái sự đặc biệt đó ngay lập tức liền. Ta-da. Các bạn đã nhận ra em hết chưa nào? Portrait of a Lady của Frederic Malle. Portrait of a Lady thì được ra mắt vào năm 2010 bởi nhà sáng tạo Dominic Robbian và được đặt tên theo một cuốn tiểu thuyết của nhà văn Henry James, xuất bản vào năm 1881 nha các bạn. Thì cái cuốn tiểu thuyết Portrait of a Lady là một cái cách diễn đạt hiện đại, thanh lịch và khác thường của cái tiểu thuyết thời Victoria. Mà cái văn học mà thời Victoria là thời của bà nữ hoàng Victoria Anh đó các bạn, là vào thế kỷ thứ 19 đó. Thì nhân vật nữ chính của cái quyển tiểu thuyết này là cô Isabel Archer. Làm cái quyển tiểu thuyết này thì viết về cái số phận của cô ấy và cái hành trình tìm kiếm tự do. Thì theo như giới thiệu Portrait of a Lady có một mùi hương hoa hồng nha các bạn, nồng đậm, huyền bí và mãnh liệt, khơi gợi lên cái vẻ đẹp quyến rũ và cuốn hút của phái đẹp. Thì theo như giới thiệu là như vậy. Thì để xem coi là thực sự cái mùi hương của cái em Portrait of a Lady này có đúng thật như là cái lời giới thiệu và những cái lời đồn thổi ở trên mạng hay không nha các bạn nha. Về thiết kế vỏ chai của em này thì các bạn cũng thấy nè, nó hết sức là đơn giản. Đây chỉ là một cái vỏ chai thủy tinh tròn bình thường thôi các bạn. Rồi đó, và với cái tem, cái nhãn dán ở đây Portrait of a Lady của Frederic Malle và nhà sáng tạo là ông Dominic Robbian ở đây. Theo như mọi người thường hay nói là những cái gì mà nó càng đơn giản thì nó càng tinh tế các bạn. Đó, mình nghĩ đó chắc là cái ý tưởng để mà ông thiết kế ra cái vỏ chai như thế này. Theo như bản giới thiệu thì lớp hương đầu của em này đó là cái sự kết hợp của hoa hồng, đinh hương, quế, quả lý chua đen và quả mâm xôi. Không biết các bạn có còn nhớ hay không, thì trước đây trong một cái tập mình có nói là mình không có ngửi được cái mùi từ cái cánh của hoa hồng, nhưng mà chắc là cái tinh dầu chiết xuất từ hoa hồng thì nó sẽ có một cái mùi gì đó rất là đặc biệt. Thì hôm nay khi mà đã ngửi được cái mùi của cái em này rồi thì mình mới thấy là thật sự là cái mùi hoa hồng nó rất là đặc biệt nha các bạn. Còn lý do vì sao đặc biệt thì để tí nữa mình thử và mình sẽ nói cái cảm nhận cho các bạn nghe ha. Rồi ở trong này nó có đinh hương. Thì giới thiệu sơ qua một tí xíu về những cái thành phần ở trong này cho các bạn định vị được sơ về những cái mùi hương của những cái thành phần ở trong này ha. Tại vì là đa số các bạn thì đâu phải ai cũng biết được cái đinh hương là cái gì và cái mùi của nó ra sao đâu, đúng không? Còn cái quả lý chua đen là cái gì và cái mùi nó ra sao. Trước tiên đinh hương nó là một cái chồi hoa khô của một cái loại cây thuộc họ đào kim nương. Thì sở dĩ mà nó có cái tên là đinh hương là vì khi mà cái chồi hoa này nó khô các bạn, được thu hoạch và phơi khô thì cái hoa nó có cái hình dáng giống như cái đinh và nó có mùi thơm.
Chính vì vậy mà nó được gọi là đinh hương. Thì đinh hương á, được dùng để làm gia vị trong thực phẩm nè, làm thuốc trị bệnh nè, và trong cái trong cái nụ hoa của nó có chứa rất là nhiều tinh dầu, cho nên là được dùng để điều chế nước hoa. Đinh hương á, thì có vị ngọt, thơm, và cái mùi của nó thì rất là nồng này nha. Đầu tiên là bạn thấy có cái mùi đinh hương là nồng rồi nha. Rồi tiếp theo quế. Quế thì đa số là ở đây ai cũng biết quế hết rồi đúng không? Ít nhất thì các bạn cũng đã từng nghe qua cái mùi quế hiện diện ở trong cuộc sống của chúng ta, như là tăm quế nè, miếng lót giày mùi quế nè, kẹo vị quế nè. Mà mình thấy á, thì đa số là người Việt Nam mình á, không có thích cái mùi quế, cũng như là không có thích cái vị quế. Nhưng mà ở bên châu Âu á các bạn, thì người phương Tây á, họ rất là thích quế nha. Và họ ứng dụng cái vị quế và cái mùi quế trong rất là nhiều lĩnh vực ở trong cuộc sống. Ví dụ như là ở bên đó họ có cả cái kẹo xin gum mà mùi quế luôn á, rồi sô cô la mùi quế cũng có luôn, nhiều lắm. Mà nói thật là ngay cả cái bản thân của Hamo á, Hamo cũng không có thích những cái gì mà có mùi quế đâu. Quả lý chua đen. Thì quả lý chua đen đó, nó là một cái loại trái cây nha các bạn. Nó có cái hương trái cây đậm nè, vị chua chua, và với một cái kết thúc thì là có cái vị ngọt ngọt, một cái mùi hương huyền bí và rất là gợi cảm và thúc đẩy cái sự sáng tạo. Thì bên cạnh đó cũng có một cái số thông tin á, nói rằng cái quả lý chua đen này á, nó có cái vị chua và nó có một cái mùi ammoniac đặc trưng của nước tiểu mèo. Đó thì là mình nghĩ chắc là sau khi mà được chế xuất rồi được kết hợp với lại các cái mùi hương khác nhau thì nó sẽ làm kiểu như là cái tỷ lệ của nó sẽ làm mà nâng lên những cái mùi cùng những cái thành phần khác đó, cho nên là nó được sử dụng ở trong chế xuất nước hoa nha các bạn. Rồi còn quả mâm xôi thì là có một cái vị ngọt nè, tươi mát nè, nó mang đặc tính của những cái loài quả mà đỏ mọng. Thì quả mâm xôi thì ở Việt Nam mình thì hơi khó kiếm, chứ còn ở bên nước ngoài thì nó nhiều lắm các bạn, nó quá phổ biến ở trong cuộc sống hàng ngày rồi. Ở cái nhóm hương giữa thì là sẽ có đàn hương, hoắc hương và nhang. Nghe cái mùi nhang là thấy là nó có cái hơi hướng tâm linh lợn vởn ở đâu đây các bạn ha. Ở những cái nốt hương cuối á, thì có xạ hương, hổ phách và an tức hương. Xạ hương, hổ phách, an tức hương thì những cái mùi này là nó cũng bình thường ở trong nước hoa mà đúng không? Trong những cái tập trước thì Hamo cũng đã có giới thiệu sơ qua về các em đó rồi, thì tập này Hamo không giới thiệu lại nữa để mất công rồi lại dài dòng lê thê cái video ra. Đó thì đó là những cái nốt hương của cái em Portrait of a Lady này. Thì để xem coi thực sự là cái mùi hương của em nó thì như thế nào nha các bạn nha. Chúng ta cùng thử xem nào. Mới xịt ra là một cái mùi nó nồng nha. Mới ngửi cái hương đầu tiên thôi là mình có ngay một cái cảm nhận là đừng nên sử dụng mùi này khi mà đi chung với là những người không thích ngửi nước hoa nha. Cái mùi này là một cái mùi mà nó sẽ khó sử dụng đó các bạn, chứ không có dễ dùng đâu nha, không hề dễ dùng đâu nha. Cái mùi đây nè, và khi mà ngửi cái mùi này nè, các bạn biết mình có cảm giác gì không? Giống như là 400 cái bông hồng nó đập vô trong mặt mình vậy đó. Đó là bạn biết là cái mùi hoa hồng là nó đậm đến cỡ nào nha. Và nếu như mà các bạn trước đây các bạn đã có từng dùng qua cái nước hoa hồng mà của Lana Việt Nam mình chưa? Hoặc là những cái nước hoa hồng mà nó thuần hoa hồng á, chứ nó không có pha thêm là những cái mùi khác đó. Đó là cái mùi này là y chang luôn, 100% hoa hồng luôn, mà là nó ở đây là cái tỷ lệ hoa hồng nó đậm đặc hơn nha. Nói thật sự là Hamo không thích cái mùi này cho lắm đâu. Mặc dù là cái mùi này nó thể hiện một cái sự sang trọng nè, đẳng cấp nè, huyền bí, quyền lực nha. Và đúng thật là nó thể hiện là có một cái sự ma mị ở trong đó các bạn. Mùi này không hề dễ sử dụng, mùa hè không dùng,
mùa xuân không dùng, mà mình nghĩ là nó có lẽ là nó chỉ có thể thích hợp được với lại mùa đông thôi các bạn, và ở cái xứ lạnh thôi á. Cái mùi hoa hồng của nó đậm lắm. Mình nghe các bạn khác nói á, là cái mùi này nó giống như là những cái mùi hương mà tượng trưng, biểu tượng cho họ vậy đó. Họ rất là thích cái mùi này, nhưng mà sao đến khi Hamo ngửi vô, Hamo không hề thấy thích cái mùi này. Nhưng mà đặc điểm của em này á, nó được có một cái là gì các bạn biết không? Nó giữ hương rất là lâu. Hồi tối hôm qua Hamo cũng đã có xịt thử rồi, mà từ tối hôm qua cho đến sáng hôm nay mà trên tay Hamo nó vẫn còn thoang thoảng của cái mùi hoa hồng nha các bạn. Là các bạn biết cái độ giữ hương của nó lâu đến cỡ nào rồi đó. Và cái độ tỏa hương của nó cũng rất là xa luôn đó các bạn. Chính vì vậy mà rất là kén người dùng nha, rất là kén người ngửi nha, rất là kén môi trường sử dụng nha, các bạn lưu ý. Và cái chai này mình nghĩ là phải là những phụ nữ mà thành đạt á, từ mà 30 tuổi trở lên đó các bạn, thì nên dùng em này. Đó. Và cái mùi này á, mặc dù nó là mùi hoa hồng đặc trưng nha, nhưng mà do là cái độ đậm đặc của nó quá nhiều, quá cao đi, và nó kết hợp với lại những cái vị khác nữa, như là ở cái nốt hương cuối á, thì là có hổ phách, an tức hương, xạ hương rồi đó. Và cho nên là cái mùi này mình nghĩ là nam cũng có thể xài được đó, chứ không riêng gì nữ đâu. Mùi này có thể là mùi unisex luôn đó các bạn, nam cũng có thể xài được á. Các bạn hãy tưởng tượng ra hình ảnh của một cô gái mặc một chiếc váy đầm đen dài, đội một chiếc nón rộng vành che hết nửa khuôn mặt, cô ấy sử dụng mùi nước hoa này và bước chân vào một quán bar. Khi cô gái đi ngang qua, những vị khách ở trong quán bar đều quay lại nhìn cô gái ấy, và với một cái câu hỏi rằng người phụ nữ ấy là ai. Đó chính là cái hình ảnh mà Hamo muốn gửi đến các bạn khi mà sử dụng cái hương nước hoa này. Một cái mùi hương nó huyền bí, nó quyến rũ, nó sang trọng. Và cái chai nước hoa này nè các bạn, nó chỉ dành cho những cô gái nào mà thích cái mùi hoa hồng nè, thì nên sử dụng em này. Em này đặc biệt nha các bạn, sẽ kén người dùng và sẽ kén người ngửi, rất là kén luôn đó. Và cái môi trường sử dụng cũng rất là khó nha. Em này là các bạn chỉ nên dùng để đi tiệc thôi, đi vào bar đó các bạn, mà những cái quán bar mà bar thanh lịch đó các bạn, bar sang trọng hết, chứ không phải là những cái quán bar, những cái vũ trường mà sập sình nhạc đâu nha, không, mà là những cái quán bar sang trọng, thanh lịch, đẳng cấp. Đó là các bạn dùng em này. Mình nghĩ là chỉ nên sử dụng vào mùa đông thôi, còn những mùa khác thì là không nên sử dụng đâu. Các bạn biết một cái mùi hoa hồng nó rất là đậm đặc và cái mùi của nó rất là nồng luôn. Sau khi mà dùng em này á, thì Hamo rút ra một kết luận là Hamo không thích mùi hoa hồng. Thật sự Hamo lại thích cái mùi hoa huệ trắng hơn là cái em hoa hồng này. Đó. Và nếu như mà theo như Hamo đánh giá thì cái chai này á, rất tiếc đối với Hamo thì Hamo sẽ không chọn đâu. Nếu như mà hết thì Hamo cũng sẽ không mua lại đâu. Đó là cái cảm nhận của Hamo nha. Về cái độ ngọt của em này thì là nó tầm là 7/10 đó các bạn. Một chai nước hoa 100ml có 400 cánh hoa hồng, giống như đâu là quăng 400 cái cánh hoa hồng ở trong người các bạn vậy đó. Thì các bạn biết là cái mùi nó sẽ nồng đậm đến cỡ nào ha. Rồi, dành cho các bạn nữ 30 tuổi trở lên thật sự thích hoa hồng thì mới dùng em này nha. Thích mùi hoa hồng, sử dụng để đi tiệc, chỉ nên sử dụng để đi tiệc thôi. Tiệc mà sang trọng, lịch lãm, đẳng cấp, đi bar, đi những cái bar nhạc dành cho giới thượng lưu của các bạn. Đó thì dùng em này. Nó đơn giản vậy thôi, tại vì nó hết sức kén mà. Kén người ngửi, kén người dùng, kén môi trường sử dụng. Đó thì là đơn giản là nó chỉ được dùng trong những cái trường hợp như vậy thôi. Rồi đó là về em này ha. Thì đối với Hamo là Hamo không thích em này, thực sự là như vậy. Còn đối với là những bạn nào mà thích hoa hồng á, thì là các bạn đã xem cái hương này nè, giống như là cái hương đặc trưng của họ vậy đó, như là cái biểu tượng của họ vậy đó. Đó là cái buổi review ngày hôm nay Hamo giới thiệu đến các bạn. Thì nếu như mà các bạn thấy các bạn có cùng cái cảm nhận giống Hamo về cái nước hoa này thì hãy cho Hamo một like và một subscribe đến Hamo Corner nha các bạn nha.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Xin chào.